Đây là gia vị tẩm cho 2 kg cá, thành phẩm để sỉ để làm một ít đường, hơn 1 muỗng cà phê, bột ngọt nhiều một tí nha, 1 muỗng, ớt, nếu mà có ớt bột làm thì nghe nó màu đẹp hơn. Ở ngoài biển thành vật chất nó cũng không đầy đủ như trong bờ nên chỉ tẩm được cái này thôi, nhưng mà cũng tương đối ngon đói. Năm tiếp thôi. Hành dễ nhớ. Rồi cuối cùng là sau khi giãn dưỡng thì cái này mắm vào. Không nên dùng muối nha, dùng muối dở lắm nha. Sau khi rửa sạch để ráo nước thì bắt đầu chúng ta tẩm nha. Sau khi ướp thì mình để 30 phút cho nó thấm đều gia vị hết rồi đem đi phơi nắng nha. Sau khi tẩm gia vị ướp nãy giờ cũng hơn 30 phút rồi thì bây giờ mình đi phơi nha.
Nếu khi nào mà nhìn thấy mà cá nó hô đều, nó xe mặt đều, nó hô đều hết, nó không khỏi bị hư là được. Cũng tùy theo nắng nữa. Nếu như mình nắng gạch chỗ này thì mình phơi tới khoảng tầm 4 giờ chiều thì đi cho bả